Mô hình nuôi gà Tây tối ưu, bí quyết thành công cho bà con nông dân. Bà con nông dân thân mến, hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá mô hình nuôi gà Tây, một hướng đi đầy tiềm năng để phát triển kinh tế bền vững. Gà Tây không chỉ có giá trị kinh tế cao mà còn dễ nuôi, thích nghi tốt với điều kiện khí hậu Việt Nam. Với kỹ thuật hiện đại và kinh nghiệm thực tế, bà con có thể đạt năng suất vượt trội, mang lại lợi nhuận hấp dẫn. Hãy cùng tìm hiểu từng bước chi tiết để xây dựng mô hình nuôi gà Tây thành công nhất. Giới thiệu về loài gà Tây và tập tính của chúng. Gà Tây, hay còn gọi là gà lôi, là loài gia cầm có nguồn gốc từ Bắc Mỹ, được nhập về Việt Nam từ nhiều năm nay. Chúng được ưa chuộng nhờ thịt thơm ngon, ít mỡ, giàu protein và khả năng sinh trưởng nhanh. Gà Tây có kích thước lớn, con trưởng thành có thể nặng từ 5 đến 12 kg tùy giống, mang lại giá trị kinh tế cao với giá bán dao động từ 100.000 đến 120.000 đồng trên 1 kg trên thị trường hiện nay. Hiểu rõ tập tính của gà Tây là chìa khóa để thiết kế chuồng trại và chăm sóc hiệu quả. Thích môi trường thoáng đãng, gà Tây yêu thích không gian rộng, có ánh sáng tự nhiên, đặc biệt phù hợp với mô hình chăn thả vườn. Tính xã hội cao, chúng sống theo bầy đàn, thích vận động, tìm kiếm thức ăn như cỏ, côn trùng, trùn, tế, cào cào. Nhạy cảm với độ ẩm, gà Tây dễ mắc bệnh nếu chuồng trại ẩm ướt, đặc biệt là bệnh đường hô hấp và cầu trùng. Thời gian sinh trưởng, gà Tây đạt trọng lượng xuất chuồng sau 4 đến 6 tháng, tùy giống và cách chăm sóc. Thích ngủ trên cao, gà Tây có tập tính đậu trên cành cây hoặc giàn đậu vào ban đêm để tránh kẻ thù. Những tập tính này sẽ định hướng cách bà con xây dựng chuồng trại và quản lý đàn gà. Thiết kế chuồng trại tối ưu. Chuồng trại là yếu tố quyết định đến sức khỏe và năng suất của đàn gà Tây. Dựa trên tập tính và nhu cầu sinh lý, dưới đây là cách thiết kế chuồng trại tối ưu. Vị trí chuồng trại. Địa điểm, chọn nơi cao ráo, thoát nước tốt, cách xa khu dân cư, đường giao thông và khu vực ô nhiễm, chợ, lò mổ, ít nhất 500 m để tránh lây lan dịch bệnh. Hướng chuồng, hướng đông hoặc đông nam để đón nắng buổi sáng, tránh nắng gắt buổi chiều và gió lùa. Kích thước và mật độ. Mật độ nuôi. Gà con, 0 đến 4 tuần, 20 đến 25 con trên 1 mét vuông. Gà tơ, 1 đến 2 tháng, 8 đến 10 con trên 1 mét vuông. Gà thịt, trên 2 tháng, 3 đến 4 con trên 1 mét vuông nếu thả vườn. Diện tích vườn thả, tối thiểu 0,5 đến 1 mét vuông trên một con để gà vận động thoải mái, tìm kiếm thức ăn tự nhiên. Kích thước chuồng, chuồng rộng 6 đến 9 mét, cao 3 đến 3,5 mét từ nền đến đầu kèo, dài tùy ý nhưng chia thành ô, mỗi ô chứa 500 đến 1.000 con, 4 đến 5 tháng tuổi. Vật liệu và thiết kế. Nền chuồng, láng xi măng, độ dốc 2 đến 3 cm để dễ thoát nước. Phủ cát dày 10 cm hoặc đệm lót sinh học để giữ khô ráo. Mái chuồng, lợp tôn lạnh hoặc ngói, cách nhiệt tốt, giảm nhiệt độ chuồng 3 đến 5 độ C trong ngày nắng nóng. Tường chuồng, xây gạch dày 20 cm ở hai đầu hồi, tường bên lợp lưới thép hoặc gạch 10 cm, kết hợp rèm bạt trắng để tận dụng ánh sáng và chống gió lùa. Hệ thống thông gió, lắp quạt hút và dàn làm mát áp suất âm để đảm bảo không khí sạch, đặc biệt trong mô hình chuồng lạnh. Giàn đậu, làm bằng tre hoặc gỗ, cao 0,5 m so với nền, cách nhau 0,3 đến 0,4 m để gà ngủ thoải mái, tránh mổ nhau. Khu vực cách ly, thiết kế khu riêng để chăm sóc gà bệnh, tránh lây nhiễm. Công nghệ hiện đại. Tự động hóa, sử dụng hệ thống máng ăn, máng uống tự động, cảm biến nhiệt độ và ánh sáng điều chỉnh qua Wi-Fi. Ví dụ, hệ thống làm mát tự động kích hoạt khi nhiệt độ vượt 30 độ C. Năng lượng sạch, lắp pin năng lượng mặt trời để giảm chi phí điện, kết hợp điện lưới dự phòng. Đệm lót sinh học, sử dụng cám ủ men vi sinh để phân hủy phân gà, giảm mùi hôi và công vệ sinh. Chi phí ước tính, với quy mô 1.000 con, chi phí xây chuồng trại khoảng 80 đến 100 triệu đồng, bao gồm vật liệu, thiết bị và dự phòng. Kỹ thuật chọn giống và nuôi thả. Chọn giống gà Tây. Chọn giống tốt là bước đầu tiên để đảm bảo năng suất. Tiêu chuẩn chọn giống. Ngoại hình, đầu tròn, mắt sáng, mào và tích đỏ tươi, thân cân đối, lông bóng mượt, chân bóng, không dị tật. Trạng thái, nhanh nhẹn, ăn uống tốt. Gà đẻ, mào to, mềm, lỗ huyệt ướt, khoảng cách xương háng rộng. Nguồn giống, mua tại các trại uy tín, có giấy kiểm dịch và nguồn gốc rõ ràng. Một số giống phổ biến, gà Tây Huba, gà Tây Bronze, gà Tây White. Giá giống, gà con 1 ngày tuổi giá 20.000 đến 30.000 đồng trên một con. Kỹ thuật nuôi thả. Giai đoạn 0 đến 4 tuần.
Nhiệt độ 32 đến 35 độ C tuần đầu, giảm dần 2 độ C trên một tuần. Dùng trục sưởi hoặc đèn sưởi. Thức ăn, cám công nghiệp hoặc tấm, giải ít để kích thích ăn, tránh thức ăn mốc, nhiễm độc. Nước uống, nước sạch, bổ sung vitamin C, gluco để tăng sức đề kháng. Quan sát, nếu gà chụm lại, tăng nhiệt, nếu tản ra, giảm nhiệt. Giai đoạn tơ, 1 đến 2 tháng. Thả vườn vài giờ trên một ngày khi trời nắng ấm, giúp gà làm quen môi trường. Tăng thức ăn giàu đạm, đỗ tương giang, côn trùng và rau xanh. Giai đoạn thịt, trên 2 tháng. Chăn thả tự nhiên, bổ sung cám công nghiệp, ngô, thóc. Máng ăn treo điều chỉnh độ cao để tránh rơi vãi. Đảm bảo nước uống sạch, đầy đủ, đặc biệt khi trời nóng. Chăm sóc và quản lý kết hợp công nghệ hiện đại. Chế độ dinh dưỡng. Thức ăn, phối trộn đa nguyên liệu, đạm động vật, thực vật, premix vitamin, khoáng vi lượng. Không dùng bột cá mặn hoặc nguyên liệu mốc. Đỗ tương phải rang chín. Lượng ăn, gà con 20 đến 50 g trên một con cho một ngày. Gà tơ 80 đến 120 g trên một con cho một ngày. Gà thịt 150 đến 200 g trên một con cho một ngày. Bổ sung tự nhiên, thả vườn để gà ăn cỏ, côn trùng, cung cấp 10 đến 15% đạm tự nhiên. Quản lý đàn gà. Theo dõi sức khỏe, quan sát hàng ngày. Gà khỏe, lông bóng, mắt sáng, phân nâu sẫm, rắn chắc. Gà bệnh, lông xù, mắt lờ đờ, phân bất thường. Vệ sinh chuồng trại, rửa máng ăn, máng uống hàng ngày, thay đệm lót sau mỗi lứa. Phun khử trùng bằng vôi bột hoặc hóa chất định kỳ 5 đến 7 ngày trên một lần. Ứng dụng công nghệ. Phần mềm quản lý, sử dụng app như Zehius Mobile App để theo dõi lịch tiêm phòng, lượng thức ăn và chi phí. Cảm biến thông minh, điều khiển nhiệt độ, ánh sáng và hệ thống làm mát từ xa qua điện thoại. Camera giám sát, lắp camera để kiểm tra đàn gà mọi lúc, giảm công lao động. Lịch tiêm phòng. 4 ngày tuổi, Optamix, Gentados, 50mg trên 1 kg thể trọng, vitamin tổng hợp. 5 ngày tuổi, vaccine La Sota, phòng Newcastle, nhỏ mắt, mũi. 7 ngày tuổi, vaccine Gamboro D78, lần 1, phòng trùng đậu. 8 đến 12 ngày tuổi, Thailand Vet, 1 g trên 1 lít nước, vitamin tổng hợp. 14 đến 16 ngày tuổi, vaccine Gamboro D78, lần 2, Coximax, Vetpro, Bicos, phòng cầu trùng. 15 ngày tuổi, vaccine cúm gia cầm, tiêm dưới da cổ. Kỹ thuật phòng và chữa bệnh. Phòng bệnh. Nguyên tắc 3 sạch, ăn sạch, uống sạch, ở sạch, chuồng khô ráo, không để nước đọng. Tiêm vaccine định kỳ, như đã nêu ở trên, tuân thủ lịch tiêm để phòng các bệnh nguy hiểm như Newcastle, cầu trùng, cúm gia cầm. Bổ sung dinh dưỡng, thêm vitamin, vi sinh vật để tăng sức đề kháng. Khử trùng, phun thuốc sát trùng chuồng trại và khu vực xung quanh 1 lần trên 1 tuần. Chữa bệnh. Gà Tây dễ mắc các bệnh như đầu đen, cầu trùng và cúm gia cầm. Dưới đây là cách xử lý. Bệnh đầu đen. Triệu chứng, gà ủ rũ, phân vàng, mào tím tái. Điều trị, dùng metronidazole 50mg trên 1 kg thể trọng trong 3 đến 5 ngày. Bệnh cầu trùng. Triệu chứng, phân có máu, gà yếu, giảm ăn. Điều trị, sử dụng Amprolium hoặc Bicos theo liều chỉ định, kết hợp vitamin K. Cúm gia cầm. Triệu chứng, sốt, khó thở, mào sưng. Điều trị, cách ly gà bệnh, báo cơ quan thú y, tiêu hủy nếu cần. Lưu ý, khi phát hiện gà bệnh, cách ly ngay và tham khảo ý kiến bác sĩ thú y, không tự ý dùng kháng sinh quá liều. Thu hoạch và tiêu thụ. Thu hoạch. Thời điểm, gà Tây đạt trọng lượng 5 đến 7 kg sau 4 đến 6 tháng là thời điểm xuất chuồng lý tưởng. Quy trình, ngừng cho ăn 12 giờ trước khi thu hoạch để dễ vận chuyển. Kiểm tra sức khỏe, loại bỏ gà yếu, dị tật. Vận chuyển vào sáng sớm hoặc chiều mát để giảm stress. Tiêu thụ. Thị trường, gà Tây được ưa chuộng tại siêu thị, nhà hàng và chợ truyền thống. Thị trường xuất khẩu, Trung Quốc, EU cũng rất tiềm năng. Kênh tiêu thụ. Liên kết với công ty bao tiêu như Gojun Việt Nam. Bán trực tiếp qua chợ, siêu thị hoặc mạng xã hội, Zalo, Facebook. Giá bán 100.000 đến 120.000 đồng trên 1 kg thịt hơi, doanh thu từ 1.000 con có thể đạt 500 đến 700 triệu đồng trên một lứa, lãi dòng khoảng 100 đến 150 triệu đồng sau khi trừ chi phí. Kinh nghiệm thực tế và bí quyết thành công. Kinh nghiệm từ bà con.
anh Cao Văn Cương, Diễn Châu, Nghệ An, áp dụng mô hình liên kết với công ty Guzun Việt Nam, nuôi 5.000 con trên một lứa, doanh thu hàng trăm triệu đồng trên một năm. Bí quyết, chuồng trại khép kín, tiêm phòng đầy đủ và quản lý kỹ thuật chặt chẽ. Ông Nguyễn Văn Hoạn, Ninh Bình, chuyển từ đất lúa sang nuôi gà Ai Cập, áp dụng đệm lót sinh học, giảm công vệ sinh và tăng chất lượng sản phẩm. Doanh thu hàng trăm triệu đồng trên một năm từ 3.000 con. Bài học từ chuyên gia. Chọn giống đúng chuẩn, con giống khỏe mạnh giúp giảm 50% nguy cơ dịch bệnh. Ứng dụng công nghệ, tự động hóa và phần mềm quản lý giúp tiết kiệm 30% chi phí lao động. Phòng bệnh là chính, đầu tư vào vaccine và vệ sinh chuồng trại giúp hạn chế 80% rủi ro dịch bệnh. Liên kết tiêu thụ, hợp tác với công ty bao tiêu đảm bảo đầu ra ổn định, tránh rủi ro giá cả. Bí quyết thành công. 1. Kiên trì học hỏi, tham gia lớp tập huấn, học hỏi từ mô hình thành công. 2. Đầu tư bài bản, chuồng trại, giống và kỹ thuật phải đúng tiêu chuẩn. 3. Quản lý chi phí, ghi chép chi tiết chi phí con giống, thức ăn, thuốc để tối ưu lợi nhuận. 4. Tận dụng tự nhiên, thả vườn và sử dụng thức ăn tự nhiên giúp giảm 20-30% chi phí thức ăn. Mô hình thành công và bài học thực tế. Mô hình thành công. Trang trại anh Bùi Văn Cử, Hải Phòng, chuyển từ nuôi nhốt sang thả vườn, nuôi 2.000 con trên một lứa, lãi 100-120 triệu đồng trên một lứa. Bí quyết, sử dụng giống lượng Huệ, tận dụng rau xanh và thóc làm thức ăn. Trang trại ông Phạm Đình Phùng, Khánh Hòa, nuôi 16.000 con gà di, kết hợp chăn thả dưới tán cây, doanh thu ổn định nhờ cung cấp giống và thịt. Mô hình thông minh tại Ninh Bình, ứng dụng công nghệ 4.0, tự động hóa chuồng trại, giảm 50% công lao động và tăng năng suất 20%. Bài học thực tế. Không chủ quan với dịch bệnh, một lần ông Ngoạn mất hàng nghìn con do bệnh, nhưng ông kiên trì làm lại và thành công nhờ tiêm phòng định kỳ. Đầu tư dài hạn, chuồng trại kiên cố, công nghệ cao giúp tiết kiệm chi phí sau 2 đến 3 năm. Học hỏi liên tục, tham khảo báo đài, chuyên gia và bà con đi trước để cập nhật kỹ thuật mới. Bà con nông dân thân mến, nuôi gà Tây không chỉ là một nghề, mà còn là cơ hội để làm giàu, phát triển kinh tế bền vững. Với những kỹ thuật và kinh nghiệm đã chia sẻ, bà con hoàn toàn có thể bắt đầu ngay hôm nay. Hãy lập kế hoạch chi tiết, xác định quy mô, vốn đầu tư và thị trường tiêu thụ. Tham gia tập huấn, liên hệ trung tâm khuyến nông địa phương để học kỹ thuật. Hợp tác liên kết, ký hợp đồng bao tiêu với công ty để đảm bảo đầu ra. Ứng dụng công nghệ, đầu tư vào chuồng trại thông minh để tăng năng suất. Hành trình chăn nuôi gà Tây sẽ không dễ dàng, nhưng với sự kiên trì và kiến thức đúng đắn, bà con sẽ gặt hái thành công. Hãy bắt tay ngay hôm nay, biến mảnh đất của mình thành trang trại gà Tây thịnh vượng. Nếu bà con cần hỗ trợ, đừng ngần ngại liên hệ các chuyên gia khuyến nông hoặc để lại câu hỏi dưới video này. Chúc bà con thành công rực rỡ. Nếu thấy hay, bà con hãy cho bạn của nhà nông một like, chia sẻ và đăng ký ủng hộ kênh nhé. Cảm ơn bà con đã theo dõi, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.